3 cây to đẹp quá trời luôn này cả nhà ơi. Có nhiều con nó ăn là nó ỉa ra luôn đó cả nhà. Là người trong bản sẽ đi nhặt về nha. Sau đó là đập ra lấy cái nhân ở trong để bán. Quả này tiếng của bà gọi là cái gì chuột? Có đó, chuột nói thì là nó gọi là gì? Lèm lo. Lèm ma lo. Lèm lo. Và lèm ma lo. Nó khó đọc quá mọi người. Tiếng của chuột là tiếng ED á mọi người. Còn thì lạc ở trong rừng thì có thể ăn củ này này cả nhà. Nó vừa có tinh bột mà nó vừa có nước luôn. Quỳnh xin chào tất cả mọi người. Lời đầu tiên thì cho phép Quỳnh được gửi lời chúc sức khỏe đến ông bà, cô chú, anh chị đang theo dõi video. Hôm nay thì em cùng với lại chuột sẽ đi vào rừng để kiếm nấm nha mọi người. Hello, xin chào mọi người. Bữa nay thì ở chỗ em vẫn đang là mùa mưa ấy mọi người. Ở chỗ em thì mùa mưa muộn hơn các nơi khác nên bây giờ ở đây vẫn đang còn nấm. Hôm nay thì em chạy vào đây. Chuột thì là người ở trong bản ở gần đây ấy, cả nhà. Chuột thì nắm rõ khu rừng này lắm. Chuột đi rừng bao nhiêu năm rồi chuột? Thì nói chung là mẹ sinh ra ở đây thì cũng hơi lâu rồi. Từ khi sinh ra là đã ở đây rồi nên là đã quen thuộc ở trong này rồi. Từ bé là gia đình chuột sinh ra ở đây, là từ nhỏ là theo bố mẹ đi rừng, xong bây giờ là nói chung là rừng giống như là nhà của chuột luôn đó cả nhà. Thì hôm nay là em cùng với chuột sẽ đi vào rừng để đi kiếm nấm, với lại là tiện nếu như mà có măng thì hai đứa sẽ kiếm thêm một ít. Mời cả nhà cùng theo chân của em và chuột đi vào rừng nha. Đi chuột ạ. Chuột vừa chỉ cho em phát hiện một cây nấm trứng gà này cả nhà. Cây này thì nở rồi nha. Đây, một cây nhìn màu vàng nó tươi đẹp luôn. Nó giống như màu lòng đỏ trứng gà luôn nên cái tên của nó là nấm trứng gà. Ở đây em phát hiện quá trời nấm luôn này cả nhà. Này. Đây. Bên này nữa này. Xung quanh cái chỗ này nó nhiều lắm cả nhà này. Nó cứ mọc ở các cái hốc cây như thế này rất là nhiều luôn. Ở bên này cũng quá trời. Nhưng mà em cũng không rõ nấm này có ăn được không nữa. Để em gọi chuột đến hỏi xem. Chuột ơi chuột! Ở đây có mấy cây nấm nhiều lắm, bà xem có phải ăn được không? Đây này, quá trời luôn này chuột. Bà xem cây này xem. Tôi nghi lắm bà ơi. Tôi thấy sợ đấy. Tại vì nấm này tôi chưa ăn bao giờ. Tôi nghĩ là độc đấy. Thôi mình bỏ đi. Vậy thôi. Đi rừng là nghe thổ địa thôi cả nhà chứ không có hái nấm lung tung được. Có nhiều loại nấm độc nhìn nó y chang mà cái loại nấm mà ăn được luôn á. Ăn vô là có khi là ăn được một lần thôi á cả nhà. Có bao giờ mà chuột hay nhà chuột ăn mà bị ngộ độc chưa? Có đấy bà ơi. Có hả? Ở đây có một cây nấm trứng gà này cả nhà. Cả nhà nhìn nó mới nở, nó màu vàng tươi luôn. Rất là ngon luôn này cả nhà. Đây là nấm trứng công này cả nhà.
Nấm trứng thì có cả nấm trứng gà và cả nấm trứng công nhá. Nhưng cái cây này thì nó bị nở hết rồi cả nhà. Nên cái vỏ trứng của nó ở dưới đây này cả nhà. Giờ nó nở hết rồi. Đây. Ở đây có 2 cây nấm trứng công nữa này cả nhà. Nó khá là to nha. Đây này cả nhà. Đây. Với đây có một cây nữa. Đây này cả nhà. Cây này là 2 cây này nó đã nở rồi á, nên là cái mũ của nó xòe to như này rồi. Cái này thì không có bán được cả nhà. Cây như này thì mình chỉ có thể mang về ăn thôi. Hôm nay em đi kiếm nấm thì vẫn là hơi muộn cả nhà. Lẽ ra là đi sớm hơn. Tại vì hôm qua nó có một trận mưa rất là lớn. Hôm nay nấm nó nở hết rồi. Ở đây có một cây nữa nhưng mà cây này nó nở xong là mưa nước xuống nó bị thối nó rồi cả nhà. Còn mấy cây này thì chỉ có một trận mưa là nó sẽ nở to hết như này. Mấy cây này nếu như mà không hái tới ngày mai là nó cũng thối hết cả nhà. Tại vì nước mưa nó ngấm vào là nó nhanh hư lắm. Đây dao đây này chuột này. Ra này. Chuột hái lá dầu cho em để gói cái nấm này vào để cho đỡ bị dập đó cả nhà. Cây dầu này nếu mà ngày mưa là hái xong là làm thành cái nhà được luôn á. Có chứ. Hồi tuổi thơ vẫn còn mà. Tuổi thơ là làm nhà bằng lá dầu. Đây. Đây có thêm một cây nấm trứng công nữa này cả nhà. Đây. Nhưng mà cây này thì trời mưa nên là nó nở khá là to rồi. Ở bên này có một cây nữa này. Một cây luôn. Đây này cả nhà. Đây có thêm một cây nữa. Đây. Cây này thì vừa mới nở thôi, cái quả của nó còn chưa nở to này cả nhà. Em bóc cái gốc của nó đi cho nó sạch. Ba cây to đẹp quá trời luôn này cả nhà ơi. Thường nếu mà nó mọc thì xung quanh này nó sẽ có nhiều. Giờ em và chuột sẽ đi vào trong này để tìm thêm nha. Ở đây có nấm trứng gà nữa này cả nhà. Đây này, cái túi của nó trước khi nó nở ra. Mà cây này nó nở lâu rồi nên là nó bị thối luôn rồi cả nhà. Nên là nấm nó chỉ được có mấy ngày thôi cả nhà. Mình phải tranh thủ đi sớm chứ nếu mà nó mà nở ra có mưa xuống là nó sẽ bị thối như này luôn. Chớp mắt một cái là không thấy chuột đâu nữa rồi. Em chắc phải tăng tốc đi nhanh hơn thôi. Nấm bi hả? Ừ, nấm bi. Ôi trời ơi, nhiều lắm bà ơi. Nhiều nấm bi quá này cả nhà ơi. Đây này nấm bi nha cả nhà. Nấm bi này thì nó ở dưới đất, nó giống y như hòn sỏi luôn. Đây này. Nó phải cạy ở dưới đất lên đó cả nhà. Trời ơi, có ăn được không đây ta? Được. Này cả nhà. Này, lạ chưa? Đây này, đây. Trời ơi, quá trời nhiều luôn. Nó ở dưới đất, nếu như mà ai không biết còn tưởng đây là quả trứng của mấy con kỳ đà hoặc là con kỳ nhông ấy cả nhà. Trời ơi, nấm bi quá trời luôn. Đây, để em bẻ một quả ra cho cả nhà xem. Nhưng mà mấy quả này già rồi chuột ạ. Già rồi. Ở Không trong, phải đâu bà ơi. ở trong nhân nó màu đen này này. Không phải đâu, có loại đen đó bà ơi. À, có loại đen luôn hả? Có cây già là nó không ấy, cứng lắm. Đây này cả nhà. Đây là nấm bi nha. Đây này, quá trời luôn này. Cạy từ dưới đất lên luôn. Quả này bị hư mất rồi. Đây có một con ốc này cả nhà. Cái vỏ ốc này thì nó phơi nắng lâu ngày, nó chuyển sang một cái màu rất là đẹp luôn. Giống như kiểu là ai sơn cho nó màu vàng vậy. Đây, một màu vàng chanh rất là tươi này. Đang đi thì chuột phát hiện có cây măng to.
Đây là măng trúc nha cả nhà. Mình chỉ lấy đúng một cái đọt ngọn như thế này thôi. Cây trúc rừng nó nhỏ xíu như này này cả nhà. Cái măng của nó cũng chỉ nhỏ xíu vậy thôi. Nhưng hồi nãy cái măng mà chuột lấy là to rồi á cả nhà. Cây nưa này nó to mà nó to cao hơn em luôn này cả nhà. Cái củ nưa này chuột có ăn bao giờ chưa chuột? Chuột đã ăn củ nưa này chưa? Ăn cả cây luôn hả? Nướng. Nướng ăn hả? Không ăn lá, chỉ ăn cây. À chỉ ăn cây không ăn lá. Nó có bị ngứa không? Nướng lên mình rã là ăn bình thường. À nướng lên dã. Nhưng mà nó ngon. À. Thì nãy giờ cũng lâu rồi á cả nhà. Mà kiếm được nấm ăn được thì ít mà. Nấm độc thì quá trời luôn. Đây. Lại thấy cây nấm độc nữa này cả nhà. Nhìn nó không khác gì mấy loại nấm ăn được luôn. Nhưng mà nếu mà không biết mà ăn phải là nó sẽ dẫn tới ngộ độc á cả nhà. Bây giờ em và chuột đang di chuyển đến khu vực khác nha. Tại vì ở chỗ này thì nó thoáng hơn, nên mưa nó làm cho nấm nở hết rồi. Đi qua chỗ khác. Cái cây đổ ngang đường lên cả nhà. May mà nó đổ ở trên đầu, nó đổ ở dưới nó phải trèo qua rồi. Chuột vừa mới chỉ cho em một cây này này cả nhà. Cây này vừa quen mà vừa lạ luôn nha. Cây này mọi cả nhà biết là cây gì không? Đây là cây trà là rừng á cả nhà. Đây này. Chuột ơi, cây này ăn quả hay là ăn ngọn? Quả cũng ăn mà ngọn cũng ăn đó bà. Thế hả? Đấy, bà cầm cho tôi với, để tôi hái thử xem nào. Quả ăn quả này hay ăn quả non? Quả non cũng được mà già thì nó hơi Ôi trời ơi, cái cây quả nó chắc này luôn hả? Ừ. Đây cả nhà. Nó y chang quả trà nà mà chúng ta hay mua ở trên mạng giá đắt luôn á. Non non. Non non chắc chát. Đừng có ăn cả vỏ nha, ăn hạt thôi nha. À ăn hạt thôi hả? Cắn ra hả? Vỏ nó chát lắm. À không chắc tôi thấy chát. Đây này cả nhà, mình bóc ra ở trong nó giống như là có một hạt gạo vậy thôi á. Ở trong cũng chắc chát. Rồi, nhìn nó, nếu mà nó to, cái này có quả chín ăn được không ta? Có, chín là màu tím. À chín màu tím hả? Lạ quá ha. Chuột lấy thử cái ngọn, hai đứa mình ăn xem nào chuột. Nếu mà lấy đi dao mới được. bà lấy dao to đi. Cái này nếu như mà mình cũng có thể lấy củ giống như là lấy củ hũ dừa ha chuột ha. Nó giống như củ hũ dừa đó. Đây này cả nhà, nếu mà đi vô rừng khát nước á, là chúng ta hoặc là bị lạc ở trong rừng thì có thể ăn củ này này cả nhà. Nó vừa có tinh bột mà nó vừa có nước luôn. Nếu như mà có đuông ở trong đây nữa thì có đuông trà nà ăn luôn cả nhà. Cái cây của nó rất là chắc luôn thầy. Nhìn vậy chứ cây của nó chắc lắm cả nhà. Wow. Đây, y chang như cây dừa luôn này. Y chang cây dừa cả nhà. Thì cây trà nà này nó cũng là một họ đối với cây dừa. Nhưng mà cây nào mà già thì lại không ăn được. Ê, y chang như cây dừa luôn này bà. Để tôi ăn thử. Đây, cái này là cái để nó ra hoa tạo quả này cả nhà. Đây. Mời cả nhà ăn thử thân trà là rừng nhé. Ăn ngọn lấy thôi nha. Nó giống cây dừa lắm cả nhà ơi. Nó ngọt ngọt bùi bùi béo béo vậy á. Mình chỉ ăn cái phần non với phần trắng thôi. Chỗ này mình giống như là ăn cái lưỡi mèo của cây dừa á cả nhà.
Cái này mà nếu mà đi rừng mà khăn nước là ăn đúng bài luôn. Nó ngọt, nó còn có vị kiểu giống như là có tinh bột ở trong miệng mình đó. Gọt đi là còn có từng này hả chú ạ? Cái quả của nó đang còn non này cả nhà. Có cây to thì nó lại y chang đôn dừa như này. Cái này nếu mà có con đuông nữa là y chang đuông dừa. Cái gốc của nó cứng lắm cả nhà. Nhìn vậy chứ cái cây này nó cũng lâu năm lắm rồi. Ngon không chú ạ? Hơi bị ngon luôn. Thử đi. Mời cả nhà ăn củ hũ trà là rừng nhá. Ngọt lắm. Ngon hả? Ngon mà nó bùi luôn á. Cứ tầm tháng này là nó mới ra quả ha chuột. Ở đây nữa này cả nhà. Quả nữa này cả nhà. Trời ơi. Của tôi đấy bà. Ngày xưa ở trong rừng thì làm gì mà có đồ ăn vặt đâu ha chuột. Là toàn vô đây là kiếm mấy cây mấy quả rừng này ăn này cả nhà. Chứ đi chăn trâu chăn bò là cầm một cái dao. Chăn trâu vô tút trong rừng trong này luôn hả chuột? Khu này người ta còn hay buộc trâu bò mà. Ở đây, ở cái buôn ở gần đây á mọi người, cái bản người Mơ Nông ở gần đây, tức là cái bản của chuột sống. Chuột cũng là người Mơ Nông đúng không chuột? ED bà. Chuột là người ED à? Chuột là người ED cả nhà. Mà trước giờ mà chuột sống trong bản người Mơ Nông, em lại tưởng chuột là người Mơ Nông cơ. Là trâu bò ở đây người ta thả đi ở rừng vậy không á? Cái cha là rừng này hay quá ha. Mỗi ngày đi rừng là Quỳnh lại biết thêm được một chút kiến thức với lại một chút về cây cối rồi động vật đó cả nhà. Nhất là khi đi với chuột nè. Chuột là người bản xứ ở đây, chuột sinh ra và lớn lên ở đây. Từ nhỏ đã đi theo ba mẹ vào rừng rồi. Ăn chưa hết luôn cả nhà. Thêm một thực phẩm vào trong danh sách có thể sinh tồn nha cả nhà. Chuột làm cây nữa ha. Chuột làm cây nữa, chuột ăn đi cho đỡ khát nước. Cái gốc nó cứng ha chuột. Ôi cái này to hơn này. To nhưng mà cũng không biết là cái vỏ này nó y chang là cái vỏ dừa luôn á. Nó giống cây dừa mà nó cũng giống cây cọ ha. Cây cọ thì nó lá to một xíu nhưng mà đây thì nó khá nhỏ. Đây này cả nhà, cái lá của nó như đây này. Đó, cái lá của cây trà là rừng nó chỉ như này thôi. Lại thêm một cây trà là nữa, hy sinh vì em và chuột là hái ăn nha cả nhà. Mời cả nhà. Cái này của tôi ngọt lịm luôn này. Nó già hơn một tí á. Cả nhà. Ngon ha. Ngon. Cái này nếu mà có muối chấm nữa là hết bài nữa đó chuột. Mà không biết hôm nay là sẽ kiếm được nhiều quả rừng như thế này nên là không có chuẩn bị muối theo cả nhà. Chỉ được chuẩn bị được chừng này. Sáng tính hai đứa đi sớm mà trời mưa nên là hai đứa đến 9-10 giờ mới đi. Em có mang lương khô theo để hai đứa đi là buổi trưa đói thì hai đứa sẽ ăn để cho đỡ phải mang nhiều đồ trong rừng. Mà tính ra là nãy giờ ăn cái này là cũng muốn no luôn đó cả nhà. Nó vừa có nước mà nó vừa có tinh bột nữa, mà nó lại ngọt nữa. Đi. Cái này giống như là chuẩn bị nở hoa này. Cái lá. Nó chuẩn bị nở lá. Đây là cây vạn tuế rừng này cả nhà. Cây vạn tuế này thì nhiều người cũng chơi cảnh nhá cả nhà. Cây ở rừng thì nó nhiều gai lắm. Cây vạn tuế này mà khi nó có quả chín thì cái quả của nó sẽ có màu cam thành chùm ấy. Cái con trồn hương ở trong rừng thì rất là thích ăn cái quả của cây này. Đây cây vạn tuế nữa. Ở cái khu này nó nhiều cây vạn tuế lắm cả nhà. Nó sẽ mọc theo khu. Đây, cái gốc của nó đây là cả nhà. Cả nhà, cái gốc nó bự chả đá luôn á.
Ở đây cả nhà sẽ thấy là các cây nó sẽ bị cháy như thế này. Tại vì ở rừng này cứ đến mùa khô là kiểm lâm sẽ đi đốt rừng để đốt cái lớp thực bì, tức là lá cây với lại cành cây nhỏ mà nó rụng ở dưới á, để cho nó thoáng cái bề mặt đất đi. Mỗi năm đốt như vậy thì nó sẽ hạn chế được các vụ cháy rừng lớn. Nó cứ cháy nhỏ như vậy rồi cháy thành nhiều đợt. Chuột đi nhanh lắm cả nhà, chuột đã đi tới tút đằng kia rồi. Ở đây đang có mấy cái nấm này cả nhà. Em đang gọi chuột đến để xác định xem có đúng không. Tại vì có đúng không chuột? Nấm độc các bà ơi. Nấm độc à? Nãy giờ là Nó đi căng như vậy nhưng mà nó nhỏ quá. ý là nấm trứng gà và nấm trứng công thì y chang như này, nhưng mà nó nhỏ hơn cả nhà. Cái này là cái nấm độc. Nếu mà không biết là đã ăn phải rồi. Đây nữa này cả nhà. Nhưng mà đây thì cũng không phải nhá. Đây cũng là nấm độc luôn. Ở trong rừng thì rất là nhiều nấm độc. Nấm ăn được thì rất là ít cả nhà ơi. Thêm đây một cây nấm này cả nhà. Ôi trời ơi. Nhưng mà là nấm độc luôn nha cả nhà. Nấm độc này. Nhìn nó rất là đẹp. Đây nữa này cả nhà. Cây này, nhưng mà cả nhà nhìn hai cây này. Cây nấm này nhìn đẹp chưa? Để em hái cho cả nhà xem. Đây. Cái màu của nó này. Màu hồng tím này. Nhìn rất là đẹp luôn. Đây cũng là cây nấm độc nha cả nhà. Đó. Nên không phải cây nấm nào cũng ăn được. Và càng các cây nấm mà có màu sắc sặc sỡ như này á cả nhà, thì khả năng là nấm độc thì nó sẽ càng cao. Đây này chuột, cái nấm này này. Cái nấm này ăn được này. Cả nhà nhìn thấy không? Cây nấm này nhìn y chang là cây nấm độc luôn nha. Nếu không nói thì không ai biết này. Đây, nó ba cục màu vàng khè luôn. Nhưng mà này ăn được nha. Đây này cả nhà. Chuột cho tôi mượn con dao nhỏ nhỏ thôi. Cả nhà thấy này. Nó dai. Nấm này tên là gì á chuột? Cũng không nhận biết là nấm gì, nhưng mà chỉ biết là ăn được. ăn được thôi. Nấm này thậm chí còn không biết tên luôn. Em cũng gặp và ăn thử nấm này một vài lần. Trước cũng có một bạn người Mơ Nông chỉ cho em. Em đặt tên cho nấm này là nấm dai nha. Tại vì nó, đây cả nhà, nó y như silicone luôn đó cả nhà. Đây này, mình sẽ cạo hoặc là mình cắt cái màu vàng của nó đi ra đi này. Cái này mà một khăn nước á là mình có thể ăn này. Cả nhà thấy không? Ở trong là nó như thế này này. Nó dai này. Nó dai thì thôi luôn á. Mình sẽ ăn, mình ăn sống được luôn để trong lúc khăn nước cả nhà. Cái nấm này cả nhà, nếu như mà đi rừng mà bị nạc hay là khăn nước là ăn là rất là trữ nước luôn. Cái vị của nó rất là ngọt và ở trong nó có nhiều nước luôn. Đây. Là mỗi tội cái vỏ của nó hơi bị khó gọt một xíu á cả nhà. Cái này thì chắc là cạo đi thì sẽ dễ hơn. Đây này, ở trong nó màu nâu nâu vậy này. Cái vị của nó thì nó khá là nhạt và nó đặc trưng của cái mùi nấm luôn á. Cái nấm này thậm chí nó còn chưa có tên. Chỉ có người đồng bào ở đây người ta đi rừng nhiều, là người ta đã từng trải qua, đã từng ăn là mới biết đến. Không biết là tên gì. Nếu như mà mọi người biết thì có thể chia sẻ lại cho Quỳnh với nha. Cái nấm này nếu mà lấy về mình gọt rửa đi, sau đó mình xào á cả nhà, ăn rất là ngon luôn. Khu này thì có nhiều nấm dai này cả nhà. Cái nấm dai này thì nó ở sát mặt đất rồi, nó nằm ở dưới các lá khô cả nhà, phải bới ra thì mới tìm được. Nhưng mà cái màu sắc của nó khá là sặc sỡ nên là dễ nhận biết. Với lại loại nấm này mọi người có thể ấn này, giống như là khi mình sơn một cái lớp sơn lên silicone đó cả nhà. Khi mình ấn là nó sẽ bị nứt này, rất là dễ nhận biết. Đây còn nữa này. Cái mầm của nó đang bắt đầu chuẩn bị lên tiếp này cả nhà. Và nó cứ màu vàng vàng ở dưới đất như này cả nhà, là nó chuẩn bị nó lên thêm những cây mới nữa này cả nhà. Đây này. Bên này nó chuẩn bị nó lên thêm này cả nhà. Cái rễ của nó cũng màu vàng luôn.
Đi thì gặp rất là nhiều nấm, nhưng mà có những cây nấm như thế này tưởng là nấm độc nhưng lại là một loại ăn được. Còn có những cây nấm nhìn đây mọi cả nhà xem này, nhìn rất là giống nấm ăn được. Ôi trời ơi, con gà rừng á cả nhà. Con gà rừng nó ở bên này thì em đi động quá nên là nó bay ra. Ơi, có cái gì đấy với chuột? À, cây lan đá à? Đây là cây lan đá này cả nhà. Kiểu như là lá nó cứng. À, là nó cứng hả? Cái này là hoa hay là quả của nó ta? À, đẹp quá. Nhưng mà nó nở hoa càng đẹp nữa. À, nó nở hoa đẹp lắm hả chuột? Màu trắng đẹp lắm. Cây này thì nó mọc bám vào thân cây à? Nếu mà người ta hay chặt bán thì người ta phải chặt bớt mấy cái gốc này xong rồi. Đây cả nhà, cây lan đá này cả nhà. Cái mầm của nó này. Chuột giúp Quỳnh bỏ mấy cái này, nấm này vô vùi. Đây là quả của nó này cả nhà. Còn đây là lá nha. Cái lá của nó rất là dày, cứng nữa, cứng như đá này, nên là gọi là lan đá. Đi thôi. Có một cây nấm trứng công này cả nhà. Mà cây nấm trứng công này nở chắc nở hồi hôm qua, sau hôm nay mưa nữa là nó hư, là thối nữa rồi cả nhà. Trời ơi, cái cây nấm trứng công nó to uổng quá trời nữa. Đi vô gặp cây này này cả nhà. Cây này, cái gai của nó ghê quá. Em thì cũng không biết cây này là cây gì hết cả nhà. Nhìn nó hơi giống cây táo rừng ấy cả nhà. Mà cái gai của nó rất là kinh khủng luôn. Cái gai này là đang còn ở đầu cành, là chỗ cành non nó nhỏ, chứ nếu mà vô gai ở thân á cả nhà là nó to dữ lắm. Đây này cả nhà, có một cây nấm này vừa mới nở nhá. Đây. Nhìn nó quá đã luôn. Em sẽ bóc cái bao này của nó đi, nó ở dưới nó cát không à. Đi rừng là em luôn ưu tiên đi ổ này cả nhà. Tại vì ở trong rừng này thì nó có một loại rắn khá là nguy hiểm, đó là rắn tràm quạt đó cả nhà. Thì nó giống như là một cái lá cây khô nó nằm cuộn vào. Nó còn có tên gọi khác là mìn sống. Nếu như mà mình mà không ai đạp phải nó thì nó sẽ cắn mình để nó tấn công. Cái cây gỗ lâu đời quá rồi mà nó vẫn không mục nha, rất là cứng luôn. Thì gốc nó to chà bá luôn. Đây có một ổ nấm dai luôn này cả nhà. Trái này bị hư rồi. Đây, còn đây nữa. Đây. Cái nấm dai này nó cũng hay mọc ở dưới tán lá cây dầu này cả nhà. Đây, quá trời luôn này. Đây, có nhiều quả mà nó bị ngậm nước quá, nó bị thối rồi. Nó nhìn giống như là nòng đỏ trứng gà luôn á. Cứ ở quanh đây nó còn nhiều nữa. Lại thêm nấm dai nữa này cả nhà. Đây. Nó núp ở dưới mấy cái tán của cây dầu này cả nhà. Cây này cả nhà chắc cũng có nhiều người biết. Đây là cây cỏ máu đấy cả nhà, hay còn gọi là cây huyết đằng á. Đây này. Đây cho cả nhà xem này. Nó khi mà cái nhựa của nó sẽ màu đỏ giống như là máu nhá. Đây, chặt sâu sâu tí là sẽ thấy rõ hơn. Đây, đây cả nhà. Đó. Đây là cây cỏ máu này, huyết đằng, có nhiều nơi thì gọi là cây huyết rồng nữa. Cây này thì có tác dụng bổ máu, giúp cho kiểu là hồi phục sau ốm bệnh ấy cả nhà. Đây, lá của nó đây này cả nhà. Đây, lá của nó đây này.
Nó là một dạng cây dây leo nha. Nó leo tút lên trên cái cây lớn này này cả nhà. Nếu mà đi rừng mà khăn nước quá thì cũng có thể sử dụng cây cỏ máu này. Ở cây cỏ máu này thì cũng có thể lấy về phơi khô lên để mình hãm nước mình uống như trà cả nhà. Mỗi tội là cây này thì nó sẽ có vị hơi chát và ngọt hậu. Bây giờ em đi tiếp vô trong kia. Đi thêm một đoạn thì phát hiện một cây cơn nia đang rụng quả nha cả nhà. Giới thiệu với cả nhà, đây là quả cơn nia, một trong những loài quả đặc trưng của cái khu rừng này. Mọi người cũng có thể nghe được bài hát Bóng cây cơn nia đấy. Nó là một trong những cái loại cây mà đặc trưng của vùng đất Tây Nguyên. Cái cây này thì mọi người nhìn này, cái quả này nó chín rồi, còn có rất nhiều là quả xanh nó rụng. Rất là nhiều luôn này cả nhà này. Nhìn nó hơi hơi giống trái xoài và cũng hơi hơi giống trái bàng đấy cả nhà. Ăn cái quả này thì để em ăn thử cho cả nhà xem. Nó chát mà nó cũng ngọt hậu á cả nhà. Nhưng mà em ăn cái vị của nó rất là giống vị quả bàng luôn. Đây cả nhà, ở trong nó cũng có sớ sớ như này này. Mà ở trong quả thân của nó rất là nhiều nước luôn này cả nhà. Đây, bóp ra là đã thấy có nước chảy này. Cái này mà nếu mà khăn nước thì chúng ta cũng có thể ăn. Nó chát chát, chua chua mà lại ngọt hậu. Cái quả này đặc biệt là người ta thường sẽ ăn hạt nha cả nhà. Cái quả này sau khi mà nó chín xong này nó khô đi, mình sẽ đập cái nhân của nó ra là mình lấy hạt. Hạt này thì rất là nhiều dinh dưỡng, cũng như là một trong những loại hạt khá phổ biến và được yêu thích các cả nhà. Nhưng mà ở trong rừng thì nó rất là nhiều. Chuột ơi chuột, mấy người ở trong bản chuột nữa chứ. Chuột đến cái mùa khô mà quả này nó khô, con bò nó ăn xong nó nhả ra là hay đi lượm đúng không? Ở đây là lượm bán phải đợi. Phải chẻ đôi để lấy hạt hả chuột? Ý là ở đây là người ta sẽ đưa bò đến cái cây cơ nia này, sau đó là cho bò ăn đó cả nhà. Tại vì con bò thì nó là động vật nhai lại. Nhưng mà là nó nhai xong nó nhả ra hay là nó ỉa ra vậy? Có con nó ăn nốt đến cái thì nó mới ẻ ra. Là con bò một là nó sẽ ăn quả này, nó nhai ở trong cái hột cứng quá là nó sẽ có bộ phận nhai lại ở cổ họng, là về sau nó nhai hết rồi, cái chất nó nhả ra, hoặc là nếu không có nhiều con nó ăn là nó ỉa ra luôn đó cả nhà. Là người trong bản sẽ đi nhặt về nha, sau đó là đập ra lấy cái nhân ở trong để bán. Đang là nhặt quả cơ nia này cả nhà, thì phát hiện ở đây có một cây nấm luôn. Đây, một cây nấm mới nở luôn này cả nhà. Ngon quá. Mấy cái chỗ đất ẩm như này thì nấm nó sẽ lên nhiều hơn. Đây, cho tôi Quỳnh cầm nhá. Bây giờ em và chuột thì tiếp tục đi vào sâu trong đây nha cả nhà. Đi một đoạn nữa này gặp quả cơ nia rụng này cả nhà. Đây, để em chỉ cho cả nhà. Cái cây to đùng này là cây cơ nia đây. Nó rất là lớn luôn này cả nhà. Cái tán của nó thì đưa đi rất là xa nên quả của nó rụng rất là rộng. Cả nhà không nhìn rõ chứ đây này, đây là cái tay của em này, còn đây là cái thân của nó này. Cái thân này của nó chắc là em ôm, hai người ôm mới hết. Đây có cây nấm. Cây nấm này cũng ăn được này, nhưng mà cây nấm này bị kiến nó ăn rồi. Kiến nó ăn hư hết rồi cả nhà. Cây nấm lưỡi bò này bị hư mất rồi, uổng quá. Cây nấm này ăn giòn ngon lắm này. Đây lại có một cây nấm dai nữa. Mấy cây nấm dai thì nó sẽ mọc ở gốc mấy cái cây dầu như thế này. Nếu mà chịu khó đi tìm cũng khá là nhiều á.
Nấm này về mình rửa sạch rồi cạo cái vỏ màu vàng đi để xào. Nấm dai nữa này cả nhà. Đây, ở bên này nữa. Nó mọc này cả nhà. Cây to. Hai đứa đi một hồi mà mệt quá cả nhà, nghỉ hai đứa uống nước với ăn lương khô đây cả nhà. Trưa nay thì hai đứa chưa có ăn cơm, đi từ lúc 9-10 giờ đến giờ luôn. Em thì có mang theo lương khô để ăn lúc giữa như thế này. Dự định là sẽ kiếm đến chiều mà hôm nay thì hơi ít nấm cả nhà ơi. Do chuột kêu là chưa có mưa cả nhà. Thường nếu mà đi kiếm nấm thì như chuột bảo là chúng ta phải đi, ví dụ đêm mưa thì sáng phải đi sớm là nó sẽ vừa lên đó cả nhà. Còn hôm nay thì đi hơi trễ. Mời cả nhà ăn lương khô nha. Bị ốc chó này, bị chuột bị rong biển không tôi đúng không? Giờ mà không có măng, vậy không có nấm, mình đi kiếm măng thôi. Ăn xong thì xin cho mình đi sang phía bên kia, đi từ đây qua bên chỗ bờ suối bên kia sang chuột. Cũng gần. Chuột nói là gần vậy thôi cả nhà, chứ nãy chuột cũng kêu em là đi kiếm nấm gần gần mà em chắc phải đi mấy km rồi. Gần của chuột là mấy km á mọi người, chứ không phải là mấy mét hay mấy trăm mét nữa đâu. Em và chuột đi cũng gần tới suối này cả nhà. Gần tới suối là các bụi tre với lại trúc nó sẽ mọc rất là nhiều. Ở chỗ này thì toàn là tre gai không. Măng tre gai cũng bắt đầu lên rồi cả nhà. Nhưng mà lên thì nó đang còn ít. Suối ngay đây rồi này cả nhà. Tới suối rồi. Suối bữa nay thì ở đây vẫn đang còn mưa ít nên nước còn nhỏ xíu à. Cái con suối này thì nó chảy trong rừng, nó cứ vòng vo một hồi là nó sẽ chảy ra ngoài kia là ra sông á cả nhà. Bây giờ em với chuột sẽ đi vào phía trong này nha cả nhà. Đi ở gần suối này cả nhà. Thấy dấu chân này cả nhà. Đây. Dấu chân lợn rừng á cả nhà. Đây một dấu này. Cái dấu này chuột vừa dẫm vào nhưng mà vẫn đang còn rõ. Nhưng mà dấu này thì rõ hơn này cả nhà. Dấu chân lợn rừng. Kiểu nó đi uống nước ở suối này cả nhà. Để lại dấu chân chỗ này nó ẩm á cả nhà. Dấu chân này cả nhà. Dấu chân lợn rừng này cả nhà. Hai móng nhỏ nhỏ này. Đi các đoạn rừng ở quanh suối thì cây cối nó sẽ tùm luôn này cả nhà. Nó phủ, nó che hết nắng luôn. Tại vì ở suối nó sẽ có nhiều nước hơn, cây cối nó phát triển hơn. Mấy cái cây tre ở suối rồi măng nó cũng ra sớm hơn. Bụi này cũng có nhưng mà nhỏ quá. Em để dành bữa sau hái nha. Măng trúc này cả nhà. Đây có hai cây măng trúc nhỏ này cả nhà. Đây. Cây này thì phải ấy cái đất ra thì mới hái được. Cái cây này là nó bám vào cái thân này. Cái này nó bám vào cái thân trong. Đây. Hai cây măng trúc thì nó chỉ nhỏ như này thôi cả nhà. Xíu nữa bóc xong thì chắc nó còn được cỡ ngón tay cái thôi.
Ở đây nó có một cái hố rất là sâu luôn cả nhà. Ở trên máy quay cho anh nhìn không rõ nhưng mà cái hố này nó sâu lắm. Cái này là cái cây ngày xưa đây này cả nhà. Đây cái cây tre em chọc xuống còn không tới này. Cái cây cổ thụ ngày xưa xong rồi nó bị bật gốc, nó đổ á cả nhà. Rồi nó để lại một cái khoảng không trống ở chỗ phần rễ của nó như này. Nó giống như một cái ao luôn. Gặp một cây dâu da rừng này cả nhà. Cũng có dấu người ta hái nó bảo này. Chắc người đi rừng người ta cũng hái đấy cả nhà. Người ta chặt cái cây để đập. Chuột ơi, chuột đập hả? Chuột đập đi, Quỳnh nhặt để xíu nữa mang về mình giã chua ăn. Chuột có tới không? Cái cây nó tút trên cao này cả nhà. Phần ở dưới người ta đi rừng người ta đập rồi cả nhà, còn ở trên cao không à. Chuột ơi nhiều lắm, khỏi cần đập cũng được, chuột ạ nó rụng quá trời luôn này. Ui dồi ôi, này con sóc nó cắn ra quá trời này. Nó rụng xuống, con sóc nó ăn quá trời luôn cả nhà. Thế bây giờ em với chuột nhặt mấy quả dâu da này để về tí nữa hai đứa giã chua ăn nha, chua quá. Mời cả nhà nhé. Cái ruột nó vàng ươm này cả nhà. Ở một số chỗ thì người ta gọi cái này là quả nhãn rừng á. Quả này tiếng của bà gọi là cái gì chuột? Tiếng của tôi gọi nó khó. Khó đó. Chuột nói thì cái là nó gọi là gì? Lèm lo. Lèm ma lo. Lèm lo. Và lèm ma lo. Nó khó đọc có mọi người. Tiếng của chuột là tiếng ED á mọi người. Còn tiếng ED là quả này cũng quên tên rồi đấy. Đấy tiếng với sau là tiếng mơ nông hả chuột? Chuột nói được cả tiếng ED và mơ nông luôn cả nhà. Chua lắm. Bây giờ em với chuột nhặt để xíu về giã, có thêm gia vị mắm muối vào nữa cả nhà. Cái này về giã thật nhiều ớt ha chuột. Hoa của cây nư ở đây cả nhà này. Nó mọc cùng một thân với cây của nó. Có một cái nhánh riêng để là hoa này. Hai măng này cả nhà. Một cục măng chê gai nha cả nhà. Đây là hang của con kỳ đá cả nhà. Đây, nó đi ra đi vô này. Cái vết chân của nó còn mới luôn này cả nhà. Thành quả đi rừng của em nhé cả nhà. Đây là gùi của em. Còn nấm này, có chà là rừng này, có măng này, còn có ở đây là quả dâu da rừng nữa nha cả nhà. Quá trời luôn. Thành quả đi rừng chiều nay của em này cả nhà. Còn nấm trứng công với lại nấm trứng gà. Ở bên này thì có khá là nhiều nấm dai ở dưới nữa cả nhà. Măng thì rất là nhiều măng luôn. Măng ở dưới nữa. Em để ở dưới gùi nữa. Còn có thêm một ít quả. Quả này là quả du da nha cả nhà. Đây. Bây giờ thì em và chuột sẽ đi về, rời khỏi rừng. Về nhà chuột chắc là hai đứa sẽ tranh thủ nấu ăn, sẽ chế biến tất cả những thứ hôm nay vừa mới kiếm được từ rừng. Em và chuột vừa mới về đến nhà này cả nhà. Đây thì là nhà của chuột nha. Nhà của chuột thì là dạng nhà sàn đó cả nhà. Chuột thì đang ngồi để làm đồ ăn rồi, đang bóc măng rồi. Giờ em sẽ vào em phụ chuột để nấu ăn.
Măng với nấm này. Chuột đã bóc được bằng này rồi này các nhà. Cây măng trúc khi mà bóc ra thì nó chỉ còn có nhiêu đây thôi. Nồi măng em và chuột cắt nhỏ ra để luộc cho nhanh chín nha cả nhà. Bây giờ em và chuột sẽ ăn nha cả nhà. Thì có măng luộc này cả nhà. Măng luộc thì sẽ chấm với muối nha. Muối này chứ. Chấm muối ớt này cả nhà. Chuột đã chấm muối ớt đỏ nòm cay này đó xem. Mời mọi người mukbang. Mời tất cả mọi người nha. Ngon lắm. Măng trúc này nó đỡ đắng đó chuột. Hai đứa mới luộc sơ sơ mà là đã giòn ngon rồi cả nhà. Món nấm này. Chuột ăn món nấm này. Mọi người. Chuột có chấm muối đấy không? Cái nấm này cả nhà, nấm hồi nãy hai đứa hái này. Ngon nhỉ? Đây cả nhà. Cái nấm này nó ngọt lắm. Chấm thêm muối ớt nữa. Cái muối ớt ngon hơn đấy. Măng thì em thích ăn hơn cả nhà. Tại vì măng trúc nó rất là ngọt và nó không có bị đắng. Chấm với muối ớt này. Với lại chắc do cả hai đứa đi rừng về đói quá. Một cây măng trúc là chảy ra được 4 miếng nhỏ nhỏ như này thôi cả nhà. Ăn quả này là quả Juza nha cả nhà. Trời ơi nó vàng. Nó vàng này. Nó vàng này. Chấm với cái chén này cũng là muối ớt. Nhưng mà muối ớt này thì không có vắt chanh á cả nhà. Tại vì cái này nó chua sẵn à. Cái hột của nó bự quá. Nhưng mà em vẫn tâm đắc nhất là món măng. Món măng ngon thiệt luôn á. Chắc là video hôm nay sẽ kết thúc tại đây. Hôm sau thì em và chuột sẽ tiếp tục đi vào rừng và kiếm các loại khác nữa nhé cả nhà. Chào tạm biệt. Hẹn gặp lại mọi người ở video sau.